Lên sóng 2 tập đầu tiên tối ngày mùng 10 tháng 6, Thầm Yêu, Quốc sinh Hoài Nam bản chiếu mạng nhận được những phản hồi rất tích cực từ người xem giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Là bộ phim thứ 3 trong hệ liệt Cao Trung Trấn Hoa cùng hai đàn em nổi tiếng trong dòng phim thanh xuân vườn trường là điều tuyệt vời nhất của chúng ta và xin chào ngày xưa ấy, Thầm Yêu, Quốc sinh Hoài Nam từ khi được mua bản quyền chuyển thể thành phim đã thu hút sự chú ý của đông đảo mọt phim. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Càng đặc biệt hơn khi bản web drama chưa có lịch phát sóng, bản truyền hình với sự tham gia của hai cái tên khá nổi tiếng là Hồ Nhất Thiên và Hồ Băng Khanh đã rục rịch khai máy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rồi mặc cho người hâm mộ mòn mỏi mong chờ, bản truyền hình đã đi vào công đoạn hậu kỳ, bản phim chiếu mạng cũng vẫn chưa có lịch chiếu chính thức. Chỉ đến gần đây, bên phát hành Tencent mới đột ngột công bố bản chiếu mạng của Thầm Yêu, Quốc sinh Hoài Nam sẽ lên sóng vào mùng 10 tháng 6 dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lạc Chỉ, Thịnh Hoài Nam bản web drama. Với sự tham gia của hai cái tên còn quá mới lạ với người hâm mộ là Triệu Thuận Nhiên trong vai Thịnh Hoài Nam và Chu Nhan Mạn Tư trong vai Lạc Chỉ. Thầm Yêu bản chiếu mạng đã từng nhận về không ít gạch đá của fan nguyên tác cũng như người qua đường quan tâm đến bộ phim. Nhưng có lẽ phải cảm ơn Đặng Tấn đã đắp chiếu bộ phim lâu như vậy, bởi trong chính thời gian chờ đợi này, cái nhìn của người hâm mộ với cặp đôi Lạc Chỉ, Thịnh Hoài Nam đã thay đổi khá nhiều. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và với 2 tập đầu ra mắt tối mùng 10 tháng 6, Thầm Yêu quả thực đã không làm thất vọng bất kỳ khán giả nào. Lạc Chỉ càng nhìn càng hút mắt, Thịnh Hoài Nam chuẩn soái ca học đường. Mở đầu bằng những lời tự sự về tình cảm đơn phương của Lạc Chỉ dành cho cậu bạn nổi tiếng cùng trường cấp 3 Thịnh Hoài Nam và cuộc gặp gỡ bất ngờ của cả hai sau một năm đại học dù học trung trường nhưng chưa từng có cơ hội đi lướt qua nhau lấy một lần. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim mang lại cảm giác nhẹ nhàng pha chút chờ mong đầy phấn khích. Bầu không khí thanh xuân của cuộc sống đại học những năm đầu thế kỷ 21 cũng được tái hiện vô cùng sống động qua từng thước phim. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vẫn là tình cảm thầm mến sâu nặng, sự dõi theo lặng lẽ suốt nhiều năm của một cô gái với chàng trai mình thích, nhưng khi được nhìn qua màn ảnh, khán giả lại dễ dàng bị cuốn đi bởi sự ngọt ngào nhiều hơn là cảm giác chua xót, nặng nề. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuốn nhật ký vì một người mà viết lại. Lạc Chỉ như đang tái hiện lại ký ức của hàng triệu người về một thời mộng mơ tình đầu, để ý đến từng chi tiết nhỏ nhặt trong cuộc sống của người ấy. Dù chỉ một bóng lưng cũng đủ để mỉm cười ngốc nghếch cả ngày dài. Lạc Chỉ sau một năm không gặp Thịnh Hoài Nam khi bất chợt nhìn thấy bóng dáng cậu lướt qua vẫn có thể rất tự nhiên như mỗi ngày tình cờ đi phía sau cậu thời cấp 3, từng bước đi theo cậu. Cũng Lạc Chỉ một năm không gặp Thịnh Hoài Nam ấy, chỉ vì một cái chạm tay vô vơ khi lấy chung một chai nước mà quyết định viết tiếp cuốn nhật ký chỉ viết về một người. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được nhìn cậu từ phía sau, thì ra cũng là một loại thỏa mãn. Từ tình cờ này đến tình cờ khác, Lạc Chỉ lại sa chân vào vũng buồn thầm mến mang tên Thịnh Hoài Nam. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Từ giúp đỡ cậu trong hoạt động chiêu mộ thành viên mới, đến mang giải cứu khỏi cảnh bị tỏ tình và gặp lại bằng tai nạn nước sôi trong lớp luật văn bằng 2, mỗi một chuyện đều như một viên gạch nhỏ nhưng vững chắc, xây dựng cho cô gái nhỏ Lạc Chỉ sự tự tin vượt qua khoảng cách 5 mét từ phía sau, chậm chậm bước tới cạnh chàng trai ấy. Dù có đôi lúc sự vô tâm của Thịnh Hoài Nam vẫn khiến ta nhói lòng thay Lạc Chỉ, nhưng chỉ cần nhìn họ nói chuyện với nhau thêm một câu, cảm giác ngọt ngào đã ập tới che mờ cả sự xa cách và ngượng ngùng trước đó giữa hai người bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cuộc nói chuyện trên cửa kính cũng là một chi tiết đan xen khá có duyên, biến hương vị thầm yêu vốn tưởng như cốc cà phê sữa, ngọt nhưng vẫn pha chút vị đắng nguyên thủy, nay bỗng biến thành viên kẹo tranh thanh mát của thanh xuân, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lạc Chỉ và chú gà cứu cánh. Nếu cậu nhớ tên cô ấy, có lẽ khởi đầu của hai người sẽ còn ngọt ngào hơn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuyến nhân vật phụ cũng được khắc họa khá tròn vai và sát với nguyên tác, từ một Giang Bách Lệ mít ướt nhưng dũng cảm như chú Thiêu Thân, đến một Trương Minh Thụy bề ngoài vui vẻ, nội tâm lại luôn canh cánh chuyện của bạn mình thích lại thích Thịnh Hoài Nam. Nhưng điểm trừ rõ ràng nhất có lẽ là ở dàn diễn viên phụ không đủ lung linh như nguyên tác, khiến Lạc Chỉ bỗng biến thành đại mỹ nữ sáng nhất cả bộ phim. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảnh cá cược ăn mì xứng đáng ghi vào lịch sử hai tập đầu với nhiều khoảnh khắc đáng yêu của các nhân vật từ chính đến phụ thực sự đã củng cố được không ít niềm tin của người hâm mộ vào bộ phim. Mong rằng những tập tiếp theo thầm yêu, Khuất Sinh Hoài Nam sẽ tiếp tục giữ nhịp được sự tươi trẻ, ngọt ngào này. Bộ phim đang được phát sóng vào thứ Hai, thứ Ba hàng tuần, mỗi ngày 2 tập. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.